Xuân này cùng Ngọc Châu trao nụ cười đón Tết tươi vui. Hãy trao nụ cười đến những người thân và những người bạn mới chưa từng quen. Điều kỳ diệu sẽ đến bất ngờ từ nụ cười tươi. Muôn năm đầy gian khó cùng dần qua cùng niềm cười chào đón Tết tại nhà Ngọc Châu. Vạn cầu chúc an bình năm mới tươi vui. Cùng Ngọc Châu Tết trao nụ cười xuân sang như ý.